cắt bắp chuột nè nha mấy bạn. Có cái đường hồn mình chạy ngang đây. Quá trời bắt mấy bạn ơi. Dính tròn dâng lên coi quá trời bắt chuột rồi anh em ơi. Quá dữ. Bồ này bắt được con chim luôn, quá hay. Chó đang ở chuột này nha mấy bạn. Mai chết kia đang ấy đó. Đang cắt quần kia ta đang thiệt nữa đó. Mới cắt kéo vô, mới kéo vô rồi các bạn. Bên kia ông chú đang xịp nữa đâu. Quá trời dính rồi, được nhiêu rồi chú? Đâu coi rộng cây. Quá trời rộng cá không rồi. Hết biết dính luôn hết không. Ở bên kia bắt chuột quá trời bắt luôn rồi. Cắt lúa bắt chuột mấy bạn. Quá trời bắt rồi. Thử kỳ. Quá rồi, chụp hay quá. Quá hay luôn bạn ơi. Chuột bự và chim nữa. Dưới kia đang chụp kìa nha mấy bạn. Quá dữ luôn. Chó ngoặt đuôi là có đó nghe mấy bạn, chui ra đó lặn rồi đó. Đó. Dính chưa? Dính nè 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 mấy bạn. Chó nó hướng được có chủ mấy bạn. Quá hay luôn rồi bạn ơi. Thank you.
giờ chuột lên coi coi, quá dữ, quá đã không, mấy chú chó này hận chuột ai tình luôn. Chúc cho mình đang rủ chuột các bạn, bên kia ông chú đang thiệt cá nữa ra. Ủa, dính quá dính rồi. Bên đây mấy chó đang với chuột nè. Mình đây ông chú đang thiệt nè. Một gồng cá nữa rồi. Trong câu cái gọng cá chú sẽ bắt cá nó đi quậy nữa kìa. Cá luôn, mà chuột luôn, đủ thứ hết trơn, nhảy con bon nha, ngựa rộng. Chó đang hút chuột trên nha mấy bạn. Chú chó mình đang ruồng chuột đó nha mấy bạn. Bên kia đang bắt chuột được mấy con rồi. Mấy con rồi, dơ ra cây. Đâu? Được, hai con cũng bự quá ha. Của mình bắt được nhiều chuột nha mấy bạn, để mình đổ ra đếm thử được nhiều con. Đây là kết quả bắt chuột của mình nha mấy bạn, được đóng chuột luôn, đến đếm thử có được nhiều con. Con nha mấy bạn. Chào tạm biệt mấy bạn. Mấy bạn thấy hay hãy đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Chào mấy bạn.